Well, it is my pleasure to welcome President Tung Ten Sang to the White House and to the Oval Office for his first bilateral meeting with me. Tôi rất hân hạnh chào đón Chủ tịch Sang đến đây trong cuộc họp buổi đối thoại song phương. This represents the steady progression and strengthening of the relationship between our two countries. Điều này đã biểu tượng cho cái sự hợp tác càng ngày càng mạnh mẽ giữa hai và những tiến bộ giữa hai nước. Obviously, we all recognize the extraordinarily complex history between the United States and Vietnam. Dĩ nhiên là chúng tôi cũng hiểu là giữa Việt Nam và Mỹ có những cái lịch sử rất là phức tạp. But step by step, what we have been able to establish is a degree of mutual respect and trust that has allowed us now to announce a comprehensive partnership between our two countries. Và do đó chúng tôi thấy có những bước mà chúng ta cần phải có những cái sự tương kính lẫn nhau và tin tưởng lẫn nhau để có thể tiếp tục cái đối tác giữa hai nước. That will allow even greater cooperation on a whole range of issues, from trade and commerce to military cooperation, to multilateral work on issues like disaster relief, to scientific and educational exchanges. Điều đó sẽ giúp mở rộng những hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác, ví dụ như là quân sự, về hậu quả thiên tai và khoa học và những cái vấn đề khác, lĩnh vực khác. What we've also discussed is the ways in which, through the Trans-Pacific Partnership, or TPP, both the United States and Vietnam are participating in what will be an extraordinarily ambitious effort to increase trade, commerce, and transparency in terms of commercial relationships throughout the Asia-Pacific region. Hai bên chúng tôi cũng đã thảo luận về vấn đề quốc phòng, về vấn đề TPP, và chúng tôi sẽ cố gắng để làm sao mà tăng cường những cái thương mại, hợp tác thương mại và tính cách minh bạch hơn trong những cái lĩnh vực này. And we're committed to the ambitious goal of completing this agreement before the end of the year, because we know that this can create jobs and increase investment across the region and in both of our countries. Và chúng tôi đã có quyết tâm là kết thúc cái hiệp định này trước cuối năm nay, giúp chúng tôi tăng trưởng công ăn việc làm và đầu tư. We discussed the need for continued efforts to resolve peacefully maritime issues that have surfaced in the South China Sea and other parts of the Asia-Pacific region. Chúng tôi đã xác định là sẽ tiếp tục hợp tác để giải quyết một số vấn đề và hàng hải ở trong vùng châu Á Thái Bình Dương. And we very much appreciate Vietnam's commitment to working with ASEAN and the East Asia Summit in order for us to arrive at codes of conduct that will help to resolve these issues peacefully and fairly. Tôi hết sức tán thưởng những nỗ lực của Việt Nam làm việc với ASEAN để tiến tới một cái bản quy tắc COC để mà giải quyết vấn đề một cách ôn hòa, hòa bình. We discussed the challenges that all of us face when it comes to issues of human rights, and we emphasized how the United States continues to believe that all of us have to respect issues like freedom of expression, freedom of religion, freedom of assembly, and we had a very candid conversation about both the progress that Vietnam is making and the challenges that remain. Cả hai bên chúng tôi đã đặc biệt đề cập đến vấn đề nhân quyền, và chúng tôi hiểu là trong cái tinh thần tương kính đó, chúng tôi đã có nhắc đến vấn đề tự do về phát biểu, tự do ngôn luận, tự do tôn giáo và tự do lập hội, và đôi bên đã cam kết sẽ có những tiến bộ để giải quyết những cái thách thức đó. We both reaffirmed the efforts that have been made to deal with war legacy issues. Hai bên đã xác định là sẽ có những nỗ lực để giải quyết những di sản của chiến tranh.
We very much appreciate Vietnam's continued cooperation as we try to recover our missing in action and those that were lost during the course of the war. Chúng tôi cảm ơn sự hợp tác của Việt Nam để tìm người Mỹ mất tích và những người đã hy sinh trong chiến tranh. And I reaffirmed the United States' commitment to work with Vietnam around some of the environmental and health issues that have continued decades later because of the war. Chúng tôi có đưa ra cam kết của Hoa Kỳ là tiếp tục làm việc với Việt Nam để giải quyết cái vấn đề môi trường và những vấn đề y tế, sức khỏe công cộng mà do chiến tranh để lại. And finally, we agreed that one of the great sources of strength between our two countries is the Vietnamese-American population that it is here, but obviously has continued strong ties to Vietnam. Và đôi bên cũng đã đồng ý là cái cộng đồng người Việt ở hải ngoại này ngày càng lớn mạnh và sẽ đóng góp rất tốt cho sự phát triển của Việt Nam. And ultimately, it's those people-to-people relations that are the glue that can strengthen the relationship between any two countries. Và dĩ nhiên là cái sự giao thiệp tiếp xúc giữa những người dân đó sẽ là một cái chất keo để giúp tiến bộ giữa hai nước. So I just want to say to President Sang how much I appreciate his visit. Một lần nữa tôi xin nói với ngài Chủ tịch là tôi rất cảm ơn cái chuyến đi thăm của ngài. I think it signifies the maturing and the next stage of the development between the United States and Vietnam. Tôi nghĩ đây là một cái dịp để mà chúng ta tiến đến một cái sự hợp tác trưởng thành hơn trong cái bước kế tiếp cả hai nước. As we increase consultations, increase cooperation, increase trade and scientific and education exchanges, ultimately that's going to be good for the prosperity and opportunities of people here in the United States, as well as good for the opportunities and prosperity of the people of Vietnam. Và dĩ nhiên nếu chúng ta tăng cường sự hợp tác về đủ các mặt về thương mại, về khoa học, về các lĩnh vực khác đó thì điều đó sẽ mang lại lợi ích và thịnh vượng tốt chẳng những cho người Mỹ mà còn cho người Việt Nam nữa. At the conclusion of the meeting, President Sang shared with me a copy of a letter sent by Ho Chi Minh to Harry Truman. Vào cuối buổi trao đổi này đó thì Chủ tịch Sang có trao cho chúng tôi một bức thư mà ông Hồ Chí Minh đã gửi cho cố tổng thống Truman của Mỹ. And we discussed the fact that Ho Chi Minh was actually inspired by the U.S. Declaration of Independence and Constitution and the words of Thomas Jefferson. Và chúng tôi đã đồng ý là ông Hồ Chí Minh đã lấy được nguồn cảm hứng từ cái bản tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ và những cái lời lẽ của ngài tổng thống Jefferson. Ho Chi Minh talks about his interest in cooperation with the United States. Lúc đó trong cái thư ông Hồ Chí Minh nói là ông rất là quan tâm đến chuyện hợp tác với Hoa Kỳ. And President Sang indicated that even if it's 67 years later, it's good that we're still making progress. Và Chủ tịch Sang có nói với tôi là mặc dù sau 67 năm rồi vẫn chỉ thấy có nhiều tiến bộ. Thank you very much for your visit, and I look forward to continued work together. Thưa ngài Tổng thống Obama, thưa quý bà quý ông. President Obama, ladies and gentlemen. Một lần nữa tôi chân thành cảm ơn lời mời của ngài mời tôi thăm chính thức Hoa Kỳ và cảm ơn sự đón tiếp hết sức là nồng nhiệt các bạn trong ngày hôm qua trong suốt quá trình mà chúng tôi làm việc tại Hoa Kỳ. Once again, I would like to thank you, President Obama, for your kind invitation extended to me to visit the United States, as well as the warm hospitality that you have extended to me over the past couple of days while I'm here in the U.S. Chân thành mà nói thì tôi và ngài Tổng thống Obama vừa có một cuộc hội đàm hết sức là thẳng thắn, xây dựng, hết sức bổ ích và hết sức có hiệu quả. To be frank, President Obama and I had a very candid, open, useful and constructive discussion. Với những cái sự tiến bộ đã đạt được trong suốt 18 năm qua, kể từ hai đất nước chúng ta tiến hành bình thường hóa quan hệ cho đến nay, đã đến lúc hai nước cần xác lập một cái khuôn khổ quan hệ đối tác toàn diện làm cơ sở cho sự phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực trong thời gian tới của hai nước của chúng ta.
given the progress of our bilateral relationship over the past 18 years, it is time now to form a comprehensive partnership in order to further strengthen our relations in various areas. Chúng tôi đã bàn một cách cặn kẽ và sâu rộng trên các lĩnh vực quan hệ về chính trị đối ngoại, về vấn đề khoa học công nghệ, về giáo dục đào tạo, vấn đề an ninh quốc phòng, về vấn đề khắc phục hậu quả chiến tranh để lại, về vấn đề khắc phục về vấn đề môi trường, về vấn đề người Việt Nam sinh sống tại Hoa Kỳ, cũng như những vấn đề về con người và vấn đề về vấn đề Biển Đông. We discussed various matters, including political relations, science and technology, education, defense, the legacy of the war issue, environment, the Vietnamese-American community, human rights as well. Trong từng vấn đề với tinh thần hết sức là and the thẳng issue thắn. as well. I'm sorry. Trong từng vấn đề hết sức là thẳng thắn và từ đầy tình xây dựng, chúng tôi đã đạt một sự thống nhất rất là cao. In a candid, open and constructive spirit, we have come to agree on many issues. Sẽ tăng cường hơn nữa tiếp xúc cấp cao giữa hai nước của chúng ta. We will strengthen high-level exchanges between the two countries. Sẽ tăng cường nâng cấp một cách hợp lý và cần thiết những cái cơ chế quan hệ đối thoại của các cấp, và đặc biệt là cấp cao. We will consider in order to continue to upgrade the mechanism of cooperation at the high level, as well as take the best use of the existing mechanism of cooperation. Tôi cho rằng đây là cơ sở hết sức quan trọng, tạo sự tin cậy chính trị rất là cao giữa hai đất nước, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển tất cả các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm. Particularly, we will continue regular dialogue at the highest level as possible. I believe that this is a way in order to build a political trust for further development of our cooperation in all areas. Các vấn đề còn lại như là vấn đề kinh tế thương mại sẽ được tiếp tục thúc đẩy mạnh mẽ. Đặc biệt Việt Nam chúng tôi cam kết mạnh mẽ sẽ tham gia tích cực trong quá trình đàm phán để có thể kết thúc sớm trong năm nay hiệp định TPP. Economic and trade relations continue to be important to our relations. As far as TPP is concerned, the Vietnamese side will do its utmost in order to participate in the process of negotiations for the conclusion of TPP by the end of this year. Về khoa học công nghệ, về giáo dục đào tạo, về quốc phòng an ninh cũng đã được bàn bạc một cách hết sức là thấu đáo. We also discussed in detail our cooperation in science and technology, in education and training, as well as in security and defense. Về lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh, chúng tôi cũng đã bàn bạc kỹ kể cả vấn đề quyền con người, mà ý kiến hai nước chúng ta còn có những điểm khác biệt. We also touch upon the war legacy issues, including human rights, which we still have differences on the issue. Tôi cũng đã dành thời gian trao đổi với ngài Tổng thống Obama, bày tỏ lời cảm ơn chân thành của chính phủ chúng tôi về cái sự chăm sóc hết sức chu đáo của chính phủ nhân Hoa Kỳ trong suốt quá trình mấy mươi năm qua đối với bà con người Việt Nam sinh sống và làm việc, và bây giờ là người Mỹ gốc Việt trên đất nước Hoa Kỳ. I also express my appreciation for the care that the U.S. Has extended to the Vietnamese who came to settle in the United States, and now they have become American citizens and contributing to the overall development of the U.S. Chúng tôi chân thành cảm ơn ngài Tổng thống cũng chính phủ Hoa Kỳ và nhân dân Hoa Kỳ đã giúp đỡ rất là nhiều, và phần lớn hầu hết nhân dân Việt Nam, đồng bào chúng tôi là người Việt, là những người Việt gốc Mỹ làm ăn ở Hoa Kỳ hết sức thành đạt, kể cả trong hoạt động chính trị. And thanks to the support and assistance from the U.S. government as well as the American people, the Vietnamese community, the Vietnamese American community here in the U.S. Has become more and more prosperous and successful in their life as well as work. Tôi nhân dịp này cũng bày tỏ một cái sự mong muốn của chính phủ Việt Nam rằng bà con người Việt đang sinh sống và làm việc Hoa Kỳ sẽ là một chiếc cầu vững chắc nối liền cái tình hữu nghị của nhân dân hai nước và sự phát triển mạnh mẽ hai nước Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian tới.
And I also would like to take this opportunity to express a message to convey a message from our government to the Vietnamese American community here in the U.S. that we would like to see you contributing more and more to the friendship between our two countries, as well as further development of our relationship in the future. Về vấn đề Biển Đông cũng đã được bàn bạc tới một cách thấu đáo. We also discussed in detail the issue of the East Sea. Chúng tôi hết sức là hoan nghênh chính phủ Hoa Kỳ ủng hộ lập trường Việt Nam cũng như các nước thành viên ASEAN của chúng tôi là giải quyết những tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, DOC tiến đến COC và cam kết là đảm bảo tự do hàng hải trên Biển Đông. We appreciate and welcome the U.S. Support for our stance in this matter, as well as the stance of ASEAN relating to this particular matter. And we appreciate the U.S. support to solving the matter by peaceful means in accordance with international law, DOC, and moving toward to COC. Và tôi cũng bày tỏ một cái sự hoan nghênh Hoa Kỳ cũng như các nước khác hết sức quan tâm chăm sóc cái sự nghiệp hòa bình ổn định ở Biển Đông nói riêng, cũng như khu vực thịnh vượng ở Biển Đông nói riêng, cũng như ở khu vực ASEAN nói riêng, cũng như khu vực châu Á Thái Bình Dương. We welcome the United States support as well as other countries' support in the matter in order to ensure peace, stability, prosperity, not only in the East Sea but also in the Asia Pacific and the world at large. Một điều hết sức quan trọng, thưa quý bà quý ông, tôi thay mặt chính phủ Việt Nam chúng tôi đã bày tỏ một cái lời mời kính trọng của chúng tôi đến ngài Tổng thống Obama, và ngài cũng đã nhận lời sẽ thăm Việt Nam trong nhiệm kỳ này của ngài. Last but not least, I also, on behalf of our government and our state, to extend to President Obama our invitation to visit Vietnam. And President Obama has accepted the invitation and will try his best to pay a visit at least before the end of his term here. Lần nữa tôi xin trân trọng cảm ơn sự đón tiếp hết sức là nồng hậu thân tình của ngài Tổng thống Obama cũng như các vị lãnh đạo của chính phủ Hoa Kỳ, và mong muốn rằng sự hợp tác của hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ vì lợi ích của hai nước cũng như lợi ích của khu vực ASEAN và lợi ích của khu vực châu Á Thái Bình Dương.